14. Người nói ta là tên ẻo lả hả? Ta thấy người mới là tên ẻo lả. Ngươi Được rồi, đừng cãi nữa. Đây là quà gặp mặt. đa tạ công tôn tiên sinh. Đa tạ. Mau ra ngoài đi. Hai người này đúng là chịu hết nổi rồi. Hai người đợi một lát, ta đi kiếm đồ ăn cho. Tốt quá. Đã lâu không được hít thở không khí trong lành vậy rồi. Mấy hôm nay bị giam trong nhà, cứ như ngồi tù vậy đó. Ngồi tù? Đại ca, huynh đúng là thích nói đùa. Huynh đâu có làm chuyện xấu, ngồi tù gì chứ. Cứ xem như ta nói lung tung đi ha. Ý, đại ca, hôm nay huynh chuẩn bị dẫn chúng tôi đi đâu chơi? Bữa nay hả? Ta sẽ dẫn hai người đi mở mang tầm mắt kỷ viện Nghinh Xuân Cát nổi tiếng nhất ở đây sao hả? Hả? Kỷ viện hả? Sao vậy huynh đệ? Vừa nghe thấy kỷ viện là đỏ mặt rồi. Cứ như tiểu cô nương vậy đó. Ai nói ta là tiểu cô nương chứ? Cháu trai của công tôn tiên sinh mới là tên ẻo lả đó. Cháu trai của công tôn tiên sinh hả? Đúng vậy, ta thấy hả, hắn không giống đàn ông chút nào. Không chừng hắn cũng như tiểu thư nhà ta. Tiểu thư hả? Tiểu thư gì vậy? Là như vậy. Tỷ tỷ của thiếu gia nhà chúng tôi á, chẳng phải là tiểu thư hay sao? Đúng. Ông ấy nói là tỷ tỷ của ta đó. Phải. Tỷ đệ. Để còn có tỷ tỷ hả? Thiếu gia, cậu có để ý không vậy? Cháu trai đó của công tôn tiên sinh nói chuyện rất nhẹ nhàng ẻo lả, cứ như là một tiểu cô nương. Đúng đó. Còn nữa nha, chân của bà già đó rất to, nói chuyện giọng còn nói ồm, cứ như là một người đàn ông. Trước giờ ta không nghe nói công tôn tiên sinh có qua lại với người thân gì. Hai người này ở đâu ra vậy ta? Không biết chừng hai người đó là giả mạo, cố tình cải trang để qua mắt người khác thôi. Giả mạo hả? Cải trang chắc không phải đâu nghe. Sao lại không lẽ chứ? đó là... Ta thấy đúng là vậy rồi. Không xong rồi. Cải trang hả? Đâu có dễ dàng vậy. Nếu nói bà già đó là cải trang thật, ta vừa nhìn là nhận ra liền. Ông... Thôi dẹp đi. Lúc đầu ta nữ cải trang thành nam, chẳng phải ông cũng không nhận ra sao? Nè. Đi đâu mất rồi? Sao đi nhanh vậy chứ? Bà quản gia, kỹ viện, lẽ nào chỗ đó chơi vui lắm sao? Cô mới biết hả? Nếu không sao đây cũng có kia cũng có. Làm gì mở nhiều vậy? Là chúng chơi bời của người giàu có, vừa vui vừa sảng khoái. Thông báo giùm ta, thông báo giùm ta. Làm ơn thông báo giùm đi. Không được. Lý quản gia, đi. Phương công tử. Cậu về rồi. Tại sao ngươi tới đây? Đương nhiên tới tìm Phương công tử rồi. Ta đã tới rất nhiều lần rồi. Họ đều nói Phương công tử không được khỏe trong người, không muốn gặp khách. Phương công tử, chắc không phải là cậu trốn ta đó chứ? Ngươi nghĩ nhiều rồi. Mấy hôm nay đúng là ta không khỏe trong người. Sao hả? Lại thiếu tiền xài hay sao? Phương công tử, cậu đúng là tinh mắt ngang. Vừa nhìn đã biết mục đích tiểu nhân tới đây rồi. Lần này bao nhiêu nữa vậy? 500 lượng hả? Đúng vậy. Phúc, đưa hắn đi. Đa tạ Phương công tử, đa tạ Phương công tử. Hả? Phương công tử. Lý quản gia, lần nào cũng như vậy. Ngươi đòi là ta đưa. Ngươi không phiền, ta cũng thấy rất phiền đó. Hay là vậy đi, ta mua đất một lần luôn. Ta cho ngươi 1 vạn lượng, ngươi trả túi thơm lại cho ta. Chúng ta từ nay không còn liên quan. Ngươi cảm thấy sao hả? 1 vạn lượng. Hay là vậy đi, ta cho ngươi thêm 1 vạn lượng. Tổng cộng là 2 vạn lượng được chưa? 2 vạn lượng đủ cho ngươi dưỡng già rồi. Ngươi dứt khoát tí xíu đi. Vậy cậu đưa tiền cho ta trước đi, để ta suy nghĩ lại đã. Đừng có suy nghĩ quá lâu. Cái cơ hội này sẽ không đợi ai đâu đó. Dù gì thì ta cũng không thiệt thòi gì. Vậy đa tạ trước Phương công tử. Chuyện như vậy tại sao không nói ta biết sớm hả? Không ngờ con lại để mặt hắn tống tiền không ngừng. Cô cũ à, con cũng không muốn người lo lắng thôi. Ai biết được hắn tống tiền con hết lần này tới lần khác như vậy. Đúng là sai một bước là sai hết. Bây giờ chuyện ngày càng khó dẹp yên rồi. Cô cũ à, bây giờ nói chuyện này đều không có tác dụng gì hết. Chi bằng giải quyết chuyện trước mắt đi.
Nếu như Trác Tu Giang và Yên Hồng đã cải ra đi gặp Bao đại nhân, vậy chắc chắn Bao đại nhân đã nghi ngờ tới chúng ta. Không hề gì. Chỉ cần chúng không có nhân chứng, cho dù Bao đại nhân công chính liêm minh cũng không thể làm gì chúng ta. Con đã hiểu. Trác Tu Giang, lần này ta nhất định phải bắt ngươi không thể lên tiếng. Đại hữu, con đang muốn... Dân nữ Yên Hồng, Học trò Trác Tu Giang, khấu kiến Bao đại nhân. xin Bao đại nhân giải quan giúp chúng tôi. Trác Tu Giang, Yên Hồng, hai người tìm đủ cách vượt ngục, sợ tội bỏ trốn, còn dám tới đây kêu quan à? Chúng tôi không phải sợ tội bỏ trốn, mà là buộc phải bỏ trốn. Ồ, có chuyện này à? Cô nói rõ ràng ra xem, không được có nửa lời dối trá. Dạ, dân nữ không dám lừa dối Bao đại nhân. Dân nữ ở Vương gia đã nghe lén được là Vương công tử và Chu đại nhân bọn họ muốn phóng hỏa thiêu chết Trác công tử. Dân nữ không còn cách nào khác, mới to gan xông vào đại lao, muốn đưa Trác công tử đi trốn. Đại nhân, lúc đó trong lao khói đen mù mịt, lửa lớn lan nhanh. Đi cũng chết, không đi cũng chết. Học trò vì muốn giữ lại mạng, nói rõ quan tình với Bao đại nhân, nên buộc phải trốn ra ngoài. Chuyện các ngươi nói đều là sự thật. Học trò nguyện dùng danh tiếng tiên phụ ra thề, lời học trò nói quyết không nửa lời dối trá. Dân nữ nguyện dùng tính mạng ra thề, chuyện dân nữ nói hoàn toàn là sự thật. Các ngươi có dám gặp mặt đối chất với Chu Côn không? Học trò đang muốn gặp hắn đối chất rõ. Hỏi hắn tại sao bức hai học trò. Dạ đúng, dân nữ cũng muốn hỏi rõ ràng bọn họ, muốn bọn họ trả trống sạch cho dân nữ. Được, tạm thời hai người các ngươi lui xuống. Sáng sớm ngày mai, bổn phủ sẽ truyền Chu Côn tới đây để các ngươi gặp mặt đối chất. Nếu như mọi việc mà Chu Côn làm đúng như lời hai người nói, bổn phủ quyết không tha thứ. Đa tạ Bao đại Bao đại nhân. nhân. Hai người về phòng nghỉ ngơi trước đi. Đa tạ Đa công tạ tôn công tiên tôn sinh. tiên sinh. Đại nhân, theo học trò suy đoán, Chu đại nhân và Phương đại hữu đó sở dĩ muốn ép Trác Tu Giang vào chỗ chết, rất có thể là bởi vì Phương đại hữu kia mới là hung thủ thực sự giết hại Lý Quyển Nhu. Rất có khả năng này. Nhưng mà trả án cần phải có bằng chứng xác thực. Hiện tại chúng ta chỉ có thể chứng minh hung thủ biết dùng tỏa hầu công, nhưng mà không thể chứng minh đó là Phương đại hữu. Chỉ có thể đợi Triển hộ vệ điều tra trở về mới có thể định luận. Đại nhân, Triển hộ vệ vất vả rồi, có thu hoạch không? khởi bẩm đại nhân, thuộc hạ sau nhiều ngày tra hỏi, hiện tại trên giang hồ chỉ còn lại 3 người biết dùng tỏa hầu công. Nhưng mà lúc Lý Quyển Nhu bị giết hại, 3 người này đều có nhân chứng có thể chứng minh họ không ở trong phủ Tầm Châu. Vì vậy hung thủ có lẽ không phải 3 người này. Họ có truyền nhân không? Chuyện này thuộc hạ cũng hỏi rồi. Muốn luyện tỏa hầu công buộc phải trải qua thử thách nghiêm ngặt mới có thể bái sư học nghệ, cho nên truyền nhân không nhiều, trong đó cũng không có Phương đại hữu. Đừng nói như vậy, manh mối này chẳng phải là gián đoạn sao? Cứu ta! Yên Hồng, Cứu ta với! Bảo vệ đại nhân. Dạ. Cứu với! Cứu! Yên Hồng, chạy đi. Yên Hồng, Trác Tu Giang, ngươi chết chắc rồi. dừng tay. Tỏa hầu công, ngươi chính là hung thủ giết Lý Quyển Nhu. Hôm nay ta phải bắt ngươi quy án. Yên Hồng, Yên Hồng, Yên Hồng, mùi sao vậy? Yên Hồng. Công tôn tiên sinh, Yên Hồng không sao chứ? vết thương nhẹ thôi, không đáng ngại. Nghỉ ngơi vài hôm là không sao. Vậy thì tốt. Tốt quá rồi. Nếu như Yên Hồng có chuyện gì bất trắc, học trò học trò biết phải làm sao đây? Trác công tử. Yên Hồng, Muội sợ lắm. muội đừng sợ, ta đang ở đây. Để ta rót nước cho muội. Không, đừng đi.
đừng rời xa muội. Xin huynh đừng để muội một mình cô độc. Không đâu Yên Hồng, ta hứa với muội, từ nay về sau ta sẽ không bao giờ rời xa muội nữa. Ta mãi mãi bên cạnh muội, sẽ không để muội cô độc một mình. Ta nói được sẽ làm được mà. Trác công tử. Kẻ hành hung đó không biết tỏa hầu công à? Không sai đại nhân. Người này chắc chắn là hung thủ giết Lý Quyển Nhu và thi thể người nữ vô danh kia. Triển hộ vệ, ngươi đi tìm Phương Đệ Hữu, thừa cơ vào đấu với hắn, dò xét hắn với thích khách có phải cùng một người không? Dạ đại nhân. Công tôn tiên sinh. Triển hộ vệ. Đại nhân, Công tôn tiên sinh, thương tích của Yên Hồng cô nương sao rồi? không còn đáng ngại. Trác Tu Văn ở cùng cô ấy. Hai người họ có thể nói là hoạn nạn thấy chân tình. Nếu đúng là như vậy, thì vụ án bất hạnh này có thêm một giai thoại. Nguyễn Nhu cô nương có chết cũng không hối tiếc. Đại nhân nói rất phải. E là tới lúc đó còn phải nhờ đại nhân giúp sức một tay. Tất nhiên vậy rồi. Điều quan trọng bây giờ là phải bắt được tên hung thủ, trả lại công bằng cho người chết. Đúng là đáng chết. Không ngờ nửa đường có kẻ ngán chân con, hại con bị thất bại rồi. Đại hữu, bây giờ tình thế ngày càng bất lợi cho chúng ta. Ta lo là Bao đại nhân đã nghi ngờ chúng ta, còn phải đề phòng một chút mới được. Con biết rồi. Con mau đi thay đồ, nghỉ ngơi sớm đi. Dạ. Đại nhân, quản gia của Lý Phủ muốn gặp thiếu gia. Kêu hắn vào đi. Dạ. Đại nhân, Lý Nghĩa tới rồi. Người lùi xuống đi. Dạ. Đại nhân, tiểu nhân Lý Nghĩa bái kiến đại nhân. Lý Nghĩa, người đúng là to gan. Tiểu nhân có to gan hơn, cũng không có gan giết người đâu. Lẽ nào ngươi không sợ ta sai người tống ngươi vào ngục sao? Sợ chứ. Nhưng tiểu nhân sợ nghèo hơn. Cùng lắm thì một mạng đổi một mạng thôi. Nhưng mà mạng của Phương thiếu gia không thấp hèn như mạng của tiểu nhân đâu. Nói, ngươi muốn bao nhiêu? Sòng bài phú quý đó, tiểu nhân đang mắc nợ 1 vạn lượng bạc, cộng thêm thiếu gia đã hứa cho tiểu nhân 2 vạn lượng, tổng cộng là 3 vạn lượng. Thấy tiền giao hàng. Từ đó chúng ta không liên quan nhau, dù có gặp lại nhau cũng không quen biết. Đại nhân thấy sao hả? Thôi được. Giờ thân hôm nay gặp ở dòng ngũ dặm ngoài thành, chúng ta một tay giao tiền, một tay giao hàng. Chu đại nhân đúng là người nhanh nhẹn dứt khoát. Tới lúc đó mong đại nhân đừng dẫn quá nhiều người tới, nếu không tiểu nhân sợ quá không dám xuất hiện. Vậy hậu quả xin đại nhân gánh chịu lấy. Tiểu nhân cáo lui. Phim được dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Chu đại nhân. Ê. Quả nhiên Chu đại nhân giữ chữ tín, nói là giữ lời. Một mình tới chỗ này, có điều suy cho cùng chuyện như vậy càng ít người biết càng tốt. Không cần nhiều lời. Đồ ở đâu? Túi thơm và ngũ thạch tán và bạc của tiểu nhân đâu? Hào phóng quá. Chu đại nhân, mau kiểm tra thử hàng có đúng không? Được rồi, vậy thì chuyện này coi như xong. Sau này chúng ta mãi mãi không gặp lại nữa. Đúng vậy, mãi mãi không gặp nữa. Người to gan lắm. Cả ta cũng dám tống tiền sao? Muốn phát tài lại kiếm sao đi.
Cha cẩn thận chút đi. Cha, mẹ, mấy hôm nay con không được khỏe nên không thể qua thăm cha mẹ. Xin cha mẹ đừng trách tội con. Sao lại trách con chứ? Bây giờ con tới rồi, cha mẹ đều cảm thấy rất vui. Đúng đó. Con bị bệnh có nặng không? Đỡ chút nào chưa? Dạ không sao, chỉ là chút bệnh vặt thôi. Dù là bệnh vặt cũng có lúc sẽ nguy hiểm đó. Có bệnh thì phải chữa trị, đừng có cố chịu nghe. Đại hữu à, bây giờ thân phận con đã khác. Sau này cha mẹ già rồi còn phải nhờ vào con. Dạ con biết rồi. Cha, mẹ uống trà. Phải rồi lão gia, mấy ngày sắp tới là sinh nhật con gái rồi. Nếu như con gái còn sống là vừa tròn 20. Ta muốn vào ngày sinh nhật nó làm chút pháp sự cho nó. Hy vọng nó có thể thuận lợi an nhiên đi tới thế giới Tây Phương Cực Lạc. Ông nói coi có được không? Bà muốn làm sao thì cứ làm vậy đi. Bây giờ việc chúng ta làm được cũng chỉ có nhiêu đó thôi. Tiểu Thúy à, đi mời Lý quản gia tới đây. Phu nhân, Lý quản gia đi vắng. Đi vắng rồi? Mới sáng sớm ông ta đi đâu chứ? Nô tỳ cũng không rõ. Hình như ông ấy ra ngoài từ tối, tới giờ không thấy về. Vậy thì đúng là kỳ lạ. Trước giờ Lý Nghĩa chưa từng qua đêm bên ngoài. Rốt cuộc là có chuyện gì? Không sai. Chính ta đã giết hắn. Cô cụ à, người giết Lý Nghĩa thật sao? Đại hữu, bây giờ con đã biết ta thương con rồi chứ. Chỉ cần có bất cứ ai muốn cản trở con, cho dù là ai, ta cũng nhất định phải trừ khử hắn. Cô cụ à, vậy túi thơm của con đâu? Đừng làm mất nữa. Cô cụ à, tôi đã trừ được Lý Nghĩa rồi, nhưng mà Yên Hồng và Trắc Tu Văn vẫn còn ở chỗ bao đại nhân đó. Cô yên tâm đi. Chuyện này cửu cửu đã có sắp xếp từ lâu rồi. Đại nhân, bây giờ Trác Tu Văn và Yên Hồng đã nói rõ ràng đầu đuôi sự việc. Có phải nên mời Chu đại nhân tới đây đối chất không? Tạm thời vẫn chưa tới lúc. Nếu như nói tên thích khách tối qua đúng là Phương Đại Hữu thật, vậy thì chuyện Yên Hồng và Trác Tu Văn ở dịch trạm e là Chu đại nhân đã biết rõ, hơn nữa đã có phòng bị trước. Hiện tại chúng ta chưa có đầy đủ chứng cứ, chỉ dựa vào lời khai của hai người họ khó lòng kết tội hắn. Chi bằng tạm thời không có hành động gì, tránh để đánh rắn động cỏ. Khởi bẩm đại nhân, thượng thư đại nhân và phu nhân tới. Mời vào. Dạ. Sao họ tới đây? Mời thượng thư đại nhân. Thượng thư đại nhân, phu nhân. Xin hỏi hai vị hôm nay tới đây không biết có việc gì chỉ giáo? Bao đại nhân, lão phu thật không thể ngờ hoàn thành liêm công chính liêm minh như ông lại có thể làm chuyện như vậy. Sao Lý đại nhân lại nói vậy? Được rồi, bớt vòng vo với chúng tôi đi. Ông trà án bất công thì thôi, không ngờ còn dám che giấu tội phạm. Bao thanh thiên gì chứ, ta khinh. To ghê. Lý đại nhân, phu nhân, bao chuẩn che giấu phạm nhân gì chứ? Lẽ nào ông dám nói Trác Tu Văn và Yên Hồng đó bây giờ không có trong dịch trạm này? Tại sao Lý đại nhân lại biết chuyện này? Là do Chu đại bổn phu nhân có tài mắt khắp nơi. Ông không cần quan tâm từ đâu ta biết được. Ta chỉ muốn hỏi ông một câu thôi, rốt cuộc ông có che giấu phạm nhân không? Trác Tu Văn và Yên Hồng cô nương đó quả thật hiện tại đang ở dịch trạm. Nhưng mà
Họ tới là để báo án, tuyệt đối không phải như phu nhân nói bao chừng che giấu ở đây. Vậy thì có khác gì đâu. Đương nhiên có khác. Phu nhân, đại nhân nhà ta đã hỏi rõ Trác Tu Văn và Yên Hồng cô nương, đang chuẩn bị tìm cơ hội đưa họ đi gặp Chu đại nhân. Sao có thể nói là che giấu phạm nhân được? Được, nếu đã như vậy, xin mời Bao đại nhân giao hai người đó ra để Chu đại nhân tra hỏi. Tất nhiên phải hỏi rồi. Có điều sẽ không cho Chu đại nhân tra hỏi. Tại sao chứ? Trước đó hắn tùy tiện định án, sau đó phạm nhân bỏ trốn. Phu nhân cho rằng bổn phủ còn để hắn xét xử vụ này à? Vậy Bổn phủ lập tức thăng đường, đích thân xử án. Ngoan quá, Bao đại nhân, ngoan ổn quá. Mã Hằng, cầm xuống dưới. Dạ. Trác Tu Văn, cậu liên tục phủ nhận cậu không phải hung thủ giết hại Lý Quyển Nhu. Có điều là thật hay giả phải lên công đường luận chứng. Bây giờ cậu dùng tay không chặt gãy thanh gỗ trước mặt. Nếu như chột dạ, thanh gỗ quyết không thể gãy. Vậy chứng minh là người dối trá, chắc chắn là hung thủ giết hại Lý Quyển Nhu. Nhưng mà vậy... Công tôn tiên sinh, Trác công tử chỉ là một thư sinh, đâu phải là người đúng củi. Sao có thể tay không chém gãy thanh gỗ này chứ? Ông như vậy không phải là làm khó người ta sao? được lắm Yên Hồng. Bây giờ người ăn cháo đá bát quay lại cắn người nhà đúng không? Đợi rời công được xem ta xử lý người ra sao. Trác Tu Văn, người chém hay không chém? Nếu như không chém, chứng tỏ là bản thân ngươi có tật giật mình. Không, Bao đại nhân, học trò thật sự bị oan. Vì chứng minh học trò trong sạch, học trò dốc sức là được. Nhưng... Trác công tử, tay của Huynh ta sao rồi? Trác tay công của tử, ta, Huynh sao rồi? tay ta đau quá à, đau quá. Trác Tu Văn, thanh gỗ không gãy, điều này chứng tỏ ngươi chính là hung thủ giết hại Lý Quyển Nhu. Dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Bao đại nhân, học trò không có, học trò không có. Ngoan quá. Bao đại nhân à. Không, Bao đại nhân, Trác công tử quả thật bị oan mà. Nếu như phải chặt thanh gỗ gì đó, vậy dân nữ chặt thay Quỳnh ấy, dân nữ có thể chứng minh Quỳnh ấy bị oan. Quỳnh ấy bị oan thật mà, Bao đại nhân. Yên Hồng, Làm càng ở trên công đường, sao cho phép ngươi tùy ý làm càng chứ? Trác Tu Văn, bổn phủ cho ngươi thêm một cơ hội nữa. Nếu như ngươi vẫn không thể chặt gãy thanh gỗ này, bổn phủ quyết trảm không tha. Bao đại nhân, học trò sẽ thử làm một lần nữa. Hả? Gãy rồi, gãy rồi. Sao rồi Trác công Gãy tử? rồi. Sao rồi? Gãy tay ta rồi. Gãy rồi. Đau quá. Trác công tử. Đau quá. Trác công tử. Đau quá. Sao hả Bao đại nhân? Thanh gỗ mỏng như vậy Trác Tu Văn cũng không chặt gãy được. Như vậy chắc ông có thể định tội Trác Tu Văn rồi chứ. Không, Trác Tu Văn không phải hung thủ. Ông mới nói gì? Lúc nãy rõ ràng công tôn tiên sinh nói là Lý phu nhân không cần nóng vội, bổn phủ có thể lập tức chứng minh. Công tôn tiên sinh. Dạ. Lý phu nhân, bà có nhận ra gỗ khắc này không? Bao đại nhân, ta đâu phải thợ mộc, sao có thể nhận ra gỗ khắc này chứ? Mời Lý phu nhân nhìn thật kỹ. Lớp xi mạ của gỗ khắc này
và lớp xi mạ trên gỗ khắc trong phòng Lý Quyện Nhu tiểu thơ có phải là như nhau? Đúng là nực cười. Ta đâu phải người nghiên cứu gỗ khắc. Sao ta biết được gỗ khắc này lớp xi mạ có giống hay không? Nếu như phu nhân không thể phân biệt, có thể so sánh với đồ dùng trong khuê phòng của tiểu thư xem thử. Vậy... Không cần đối chiếu nữa. Lão phu nhận ra lớp xi mạ gỗ này giống y hệt với cả trong phòng tiểu nữ. Nhưng không biết bao đại nhân hỏi chuyện này để làm gì. Lý đại nhân, gỗ khắc này là do Công Tôn tiên sinh lần trước cùng chu đại nhân đi tới hiện trường vụ án mà nhặt được. Nếu như lớp xi mạ như nhau, đủ để chứng minh gỗ khắc này chính là mảnh vỡ ghế đẩu trong phòng đó. Vậy thì đã sao chứ? Lý Quyện Nhu cô nương là cô gái yếu đuối, tất nhiên không thể nào ném ghế đẩu vỡ thành mảnh vụn được. Vì vậy, kẻ duy nhất có thể ném vỡ ghế đẩu này chỉ có hung thủ. Vừa rồi, bổn phủ đã dò thám Trác Tu Văn, chứng tỏ hắn là kẻ sức trói gà không chặt. Và như vậy thì làm sao hắn có thể là hung thủ giết hại Lý Quyện Nhu cô nương được? Dưới đường nghe phán, vụ án mạng Trác Tu Văn giết hại Lý Quyện Nhu đã tra rõ Trác Tu Văn không phải là hung thủ, nên lệnh thả ngay tại chỗ. Phải đường. Gương sáng treo cao. Lý đại nhân, vừa rồi bổn phủ ở trên công đường đã thả Trác Tu Văn ra. Không biết Lý đại nhân còn có gì muốn nói? Bao đại nhân, nếu đã như vậy, hung thủ thật sự đang ở nơi nào? Hung thủ thật sự thì phải phiền chu đại nhân đây tiếp tục điều tra. Đây là chức trách của Hạ quan. Hạ quan nhất định mau chóng tìm ra hung thủ. Không, Bao đại nhân, nếu như ông đã thả Trác Tu Văn ra thì nên bắt hung thủ thật sự cho ta. Con gái ta sắp phải an táng rồi. Ta hạn cho ông 3 ngày phải tìm ra hung thủ, để con gái ta yên lòng ra đi, chứ đừng nhắm mắt. Chỉ có 3 ngày. Phu nhân, bà như vậy không phải cố tình làm khó sao? Ta làm khó các ngươi hả? Không ngờ các ngươi còn nói ta cố tình làm khó. Người chết là con gái duy nhất của ta. Con gái ta vô duyên vô cớ bị giết hại như vậy. Kẻ làm quan như các người tới bây giờ vẫn không thể tra rõ cho ta. Các người có thể hiểu cho tâm trạng của người làm mẹ này không? Các người không thấy có lỗi với con gái khổ mệnh của ta sao? Nếu như trong 3 ngày ông vẫn không bắt được hung thủ thì ông còn xứng là Bao Thanh Thiên gì nữa. Được, bổn phủ hứa với phu nhân trong vòng 3 ngày sẽ bắt hung thủ về chịu tội. Huynh đệ, có hàng tốt có lấy không? Không lấy. Đi thông thả. Huynh đệ, có hàng mới nè. Lấy không? Bớt chút Mới đỉnh đâu? đi. Nè. Tiểu Lục Tử. Phương thiếu gia. Tại sao thế ta lại bỏ chạy? Không có mà Phương thiếu gia. Sao hôm nay rảnh rỗi vậy? Bước lại nhảy đi. Đưa gì chứ Phương thiếu gia. Còn giả điên hả? Đưa thuốc đi. Phương thiếu gia, vậy thì phải đưa bạc ra trước đã. Phương Phúc. Tiểu tử thúi, dám nói chuyện tiền bạc với thiếu gia nhà ta hả? Còn không mau lấy ra. Vậy chỉ có một lọ thôi sao? Phương thiếu gia, thời buổi khó khăn, hàng tồn không còn mấy. Vậy hả? Hàng tồn không nhiều hả? Đừng giúp gạt ta. Tiểu tử thối đi. Bao Hoàng. Phương đại ca, ta thấy Quỳnh ở đây từ rất xa. Đây là đồ chơi gì vậy? Ủa, cái này không phải cái gì mà ngũ thạch tán hả? Ngũ thạch tán? Ờ. Triển đại ca nói ngũ thạch tán này không phải là đồ tốt.
Ê, tiểu tử này ta nhận ra ngươi nghe không? Ngươi chính là người bán ngũ thạch tán chứ gì? Tiểu tử thối, ngươi được lắm. Cuối cùng bọn ta cũng bắt được ngươi. Vương đại ca, tuyệt đối đừng để tiểu tử này lừa gạt. Mới lần trước, chính hắn đã dùng ngũ thạch tán gạt chúng tôi 1 lượng bạc. 1 lượng gì chứ? Bữa bán 10 lượng á. Đúng, không phải là 1 lượng, là 10 lượng. Ta đã bỏ ra 10 lượng mua món đồ chơi của ngươi. Ngươi mau trả tiền cho ta. Nếu không, ta lôi ngươi đi gặp Bao đại nhân. Bao đại nhân. Đúng vậy, đi theo bọn ta. Đừng. Phương Thi A, Phương Thi A. Bao lão đệ, đừng có nóng nảy. Ta có biết người này, hắn không phải lừa đảo đâu. Còn cái này á, cũng không phải ngũ thạch tán gì. Cái này để ta dùng bội chữa bệnh. Bột nhân sâm thôi. Đúng, chính là bột nhân sâm. Bột nhân sâm? Đúng vậy đó, là bột nhân sâm thật sao? Không cần nghi ngờ, đây chính là bột nhân sâm. Phương Phúc à, cất thuốc này đi. Dạ. Bao Quang, đi nhà ta. Đợi đã, hắn còn chưa trả tiền cho ta. Hả? Không trả tiền, ngươi đừng hòng đi á. Tử Lục à, trả tiền đi. Trả tiền? Cậu không mong trả tiền, lẽ nào muốn đi gặp Bao đại nhân sao? Dạ. Chỉ còn có 2 lạng bạc này. 10 lượng bạc. 10 lượng. Ta chỉ có nhiều đây thôi, đưa hết cho mấy người nè. Ngươi đưa đây, xem như lời cho tên khốn nhà ngươi rồi á. Còn không đi mau. Dạ. Đồ khốn này. Phương đại ca, hôm nay chúng tôi có tiền rồi, chúng ta đi sòng bài chơi một ván đi. Bữa nay ta có ý này hay hơn. Là ý gì vậy? Nhẹ như mây, cứ như muốn bay lên vậy. Chỉ cần đệ thích thôi. Đệ thích tìm ta sẽ lấy cho đệ dùng. Được, đa tạ đại ca. Phim được dịch Bao Quang à, tại Phim TV. Bao Quang, tam thúc của đệ điều tra vụ án của Lý Quyển Du tra tới đâu rồi? Tìm ra hung thủ thật sự chưa? Ta không biết. Tam thúc ta trước giờ đều không nói chuyện công việc với ta. Tại sao huynh hỏi vậy? Đệ đừng có hiểu lầm, Quyển Nhu cũng xem như thê tử chưa cưới của ta mà. Cho nên ta rất là muốn biết hung thủ là ai rồi. Được, không thành vấn đề, ta hỏi giúp huynh. Tốt quá, đừng có để tam thúc đệ biết, là muốn tốt cho đệ thôi. Yên tâm đi, ta biết nên làm gì rồi. Hả? Đại ca, mặt của huynh nhìn có vẻ rất giống. Sao hả? Rất khôi ngô đúng không? Không, đôi mắt của huynh một bên to, một bên nhỏ, một bên cao, một bên thấp. Cứ như người xấu trong tuồng hát vậy. Vậy sao? Người xấu, người xấu. Đại nhân, hiện tại manh mối chưa rõ. Trong vòng 3 ngày làm sao có thể khiến hung thủ nhận tội chịu phạt đi? Chỉ có thể làm hết sức thôi. Bổn phủ có thể hiểu tâm trạng của Lý phu nhân. Thân là quan phụ mẫu, điều không muốn nhìn thấy nhất chính là xảy ra án mạng. Nhưng mà một khi đã xảy ra thì nhất định phải bắt được hung thủ, để người chết được nhắm mắt. Phải khiến những kẻ có ác niệm phải biết e sợ. Đại nhân nói rất phải. Học trò cho là kẻ giết hại Lý Quyển Nhu và thi thể nữ vô danh đó vẫn là Phương Đại Hữu là kẻ đáng nghi nhất. Nhưng mà Phương Đại Hữu gian trá xảo quyệt, từ lâu đã nhận Lý Thượng Thư là nghĩa phụ, lại có Chu đại nhân che chở. Nếu như không có tội chứng, chỉ e chẳng những Phương Đại Hữu không cúi đầu nhận tội, cũng sẽ khiến cho Lý phu nhân bất mãn. Không sai. Vì vậy chúng ta phải khiến Lý đại nhân biết được Phương Đại Hữu mới là hung thủ thật sự. Mà cách làm duy nhất chỉ có mở quan tài của Lý Quyển Nhu ra kiểm tra. Không. Ê nè. Phương đại ca tuyệt đối không phải là hung thủ. Bao Hoàng, con nói cái gì? Con... Trời ơi, vừa rồi không nên nói cô vẫn nói. Bây giờ lão gia hỏi cô lại không nói. Kỳ á. Tam thúc, Phương đại ca, huynh ấy là một người bụng dạ lương thiện. Huynh ấy tuyệt đối không phải là hung thủ giết người. Chẳng những huynh ấy thường xuyên làm việc thiện, còn sẵn lòng giúp đỡ người khác. Huynh ấy hào phóng cho mượn tiền. Cho ai mượn tiền? Cho mượn tiền. Con nhớ ra rồi. Là ở trong sòng bài Phú Quý. Là ở bên ngoài sòng bài Phú Quý, cho quản gia Thượng Thư Lý gia mượn tiền.
Tiểu thư à, cô nói có thật không? Là thật. Cái này đâu có gì lạ đâu. Cả ta cũng mượn, cũng thấy luôn. Đúng đó, đúng đó. Hơn nữa, trước nay không thấy Lý quản gia trả tiền. Bao đại nhân. Bao đại nhân. Trác công tử, Yên Hồng cô nương. Bao đại nhân, hôm nay học trò tới là muốn đặc biệt cảm tạ Bao đại nhân. Bao đại nhân, Yên Hồng không hiểu chuyện. Lúc ở trên công đường, nếu như có chỗ nào vô lễ với Bao đại nhân, xin đại nhân rộng lượng bỏ qua cho. Yên Hồng cô nương bộc lộ chân tình, bổn phủ sao có nhẫn tâm trách cứ được. Đa tạ Bao đại nhân trọng lượng bỏ qua. Trác công tử, bây giờ đại nhân đã rửa sạch quan tình giúp cậu. Sắp tới, cậu có dự tính gì không? Học trò tính lên kinh dự thi. Yên Hồng cũng muốn đi cùng với học trò. Dân nữ lo lắng Trác công tử đi đường không ai chăm sóc, cho nên dân nữ... Chỉ là trước lúc đi, học trò dự tính tới trước Tinh Đường Uyển Nhu bái tế một lần. Đúng là nên làm như vậy. Nhưng mà dân nữ lo chúng tôi sẽ bị Lý phu nhân đuổi ra ngoài. Đại nhân, hay là để học trò cùng họ tới Lý gia. Các người tới đây làm gì nữa? Học trò và Yên Hồng muốn bái tế Uyển Nhu cô nương. Bái tế Nhu Nhi nhà ta hả? Các người là gì của nó? Có tư cách gì? Thân phận gì? Kể ra Uyển Nhu cũng là thê tử chưa vào cửa của ta. Trác Thù Văn, bây giờ ngươi còn dám nói lời này sao? Nếu không tại ngươi, Nhu Nhi nhà ta sẽ không chết. Phu nhân, Bao đại nhân đã chứng minh được Trác công tử huynh ấy trong sạch rồi. Tiểu thư bị hại quả thật không liên quan tới huynh ấy mà. Ngươi im miệng đi. Nhà đồ vong ơn phụ nghĩa, mặc dây nhà ngươi. Nhìn ngươi một lòng bao che cho Trác Thù Văn, rõ ràng là đã bám lấy hắn rồi. Ngươi đó coi chừng cũng không có kết cuộc tốt. Phu nhân à, bà nói chuyện thật sự quá hà khắc rồi. Được rồi. Phu nhân, Trác công tử và Yên Hồng cô nương thành tâm thành ý tới bái tế tiểu thư. Phu nhân không nên làm khó hai người họ. Làm khó sao? Công tôn tiên sinh, ông nói câu này nghe hay ho quá. Nếu người đang nằm trong đó là con gái duy nhất của ông thì ông còn nói gì không? Hỗn xược. Thượng thư đại nhân. Công tôn tiên sinh. Thế bá. Lão gia. Linh đường của Nhu Nhi ở bên trong, các người vào đi. Lão gia, ông... Ta tin là Trác Thù Văn không phải hung thủ. Bà để họ vào đi. Đa tạ thế bá. Đa tạ lão gia. Thượng thư đại nhân, ông phải giữ sức khỏe. Lúc lão phu còn trẻ, theo đuổi công danh lợi lộc, chậm trễ việc hôn nhân, mãi tới tuổi già mới có được đứa con gái Nhu Nhi này. Nó từ nhỏ ngoan ngoãn hiểu chuyện, thâu tình đạt lý. Mỗi lần lão phu lo lắng việc trong triều, đều nhờ nụ cười của nó giải tỏa u sầu. Khó khăn lắm mới thấy nó lớn lên xinh đẹp và khỏe mạnh. Muốn tìm kiếm cho nó một nơi nương nhờ thật tốt. Nhưng thật không ngờ nó lại... Thượng thư đại nhân, đại nhân nhà ta cũng thấu hiểu tâm trạng của đại nhân. Vì vậy ngài đang dốc sức bắt hung thủ. Chỉ là muốn tìm ra hung thủ còn cần các vị giúp đỡ. Hả? Cần lão phu giúp đỡ sao? Để xác định thân phận của hung thủ, chúng tôi buộc phải mở quan tài kiểm tra. Không được. Con gái ta đã chết, ta không thể để nó chết rồi không được yên thân. Thượng thư đại nhân, nếu như không thể mở quan tài kiểm tra, sẽ không thể xác định thân phận hung thủ. Và như vậy thì hắn vẫn tự do bên ngoài, vẫn không thể giải oan cho tiểu thư. Vậy cũng là chết không được yên. Tại phim TV. Hung thủ nhận tội à? Nói như vậy đã biết hung thủ là ai rồi sao?
Có thể nói vậy. Kẻ đó là ai? Xin thượng thư đại nhân thứ lỗi. Trước khi tìm ra được chứng cứ xác thực, học trò không thể nói. Nếu các người không chịu nói, vậy ta cũng không đồng ý để các người mở quan tài kiểm tra. Thượng thư đại nhân sao phải làm học trò khó xử chứ? Là các người làm khó lão phu. Lão phu thân là khổ chủ, lẽ nào hung thủ là ai cũng không thể biết sao? Chẳng lẽ hung thủ là người mà lão phu quen biết? Là Phương Đại Hữu. Phương Đại Hữu? Không thể như vậy. Đại Hữu là nghĩa tử của lão phu, một lòng yêu thương Quyển Nhu, sao nó có thể giết hại Quyển Nhu được? Không thể nào. Theo như chúng tôi điều tra, có lẽ hắn mong cầu không được, lỡ tay giết người. Không thể nào. Nghĩa tử của ta sao có thể giết con gái ta được? Không thể nào, không thể như vậy. Ông nói bậy, ông nói bậy. Thượng thư đại nhân. Không thể như vậy được. Thượng thư đại nhân, thượng thư đại nhân, người đâu? Sao vậy? Lão già, chuyện gì vậy lão già? Thượng thư đại nhân. Ông tránh ra đi. Lão già, lão già. Công tôn tiên sinh, đã xảy ra Lão chuyện gì? già. Thượng thư đại nhân, vừa rồi ông ấy... Trác Tù Văn, người thật không khác gì sao chổi xui xẻo. Con gái ta đã chết rồi, lẽ nào cả lão già nhà ta người cũng không tha cho? Lão già, Phu nhân, người cũng vậy nữa. Ta không muốn thấy các người cút hết cho ta. Cút đi, đi ra ngoài, phu đi nhân, ra ngoài cho phu ta. nhân à. Phu nhân, Lão già phu ơi, nhân ơi, lão già, ông tỉnh lại đi mà. Lão già, ông không thể bỏ ta một mình được đâu. Lão già, lão già. Lồng đèn, lồng đèn. Mua đây, mua đây. Lồng Đèn đèn. cho lồng Chim, lồng lồng chim chim đây. Lồng chim mới về thơm vừa ngon đây. Hàng rất tươi Mua lỗ mới, xem đây. đi. Lồng chim, xin mời, xin mời. Mới nấu đây. sao được mua nha, vụ đẹp đây. Lồng chim đây. Trời nắng quá trời, mua vụ đi, mua vụ đi. Lồng Hàng chim, rất lồng đẹp chim. đây. Lồng chim hàng mới về đây. ta thấy màu này được nè. Mua đi công tử tiểu thư ơi, hàng vừa rẻ vừa đẹp đây. Ra mặt đi.